Trường ngã phía đời lặn nỗi đêm mà đơn côi, mình lặn ngồi nơi đây nghe sương đêm giọt giao hồn tao giả luôn bầu cho. Rồi mai này về nơi chốn xa, ai có thương cho một đài quân, các chúng này yêu ai thiên ta, nghe đắng cay cay trong hồn ta. Ngọn bạch lạp đã tàn phai mấy lượt, sau bờ dãy tướng quân còn ướt đẫm sương khuya. Bẩm công nương, hạ thần không tài nào ngủ được, sợ thú dữ rừng tòng nên thức để bảo vệ cho công nương. Cảm tạ công nương lo cho thần hạ, nhưng thần không yên dạ vì công nương là lá ngọc cành vàng. Cầu xin công nương cho con bằng lòng mà được làm tên phú kiều, vinh hạnh sau cùng hầu hạ công nương. Đèo hải dân sao mây dân mù mịt, dòng hương thăng long hồn chìm trong cô tịch quán ta. Tại sao quyền chân là công chúa chốn cung hoàng mà không là một giai nhân nào khác để cho phụ hoàng khỏi tác hợp lương duyên? Phụ hoàng lại không nghe lời dặn
công chúa là một anh tử non sông tổ quanh làm đầu quên thân mình đã mặc quần thọ cả đều đình và thần dân đều chỉ ngộ công lương vì dân chặt chúng sinh chúng cho nàng hạnh phúc bên người quyền quý giàu sang xin công nương đừng sầu tam cốc thang để khách chung lao lệ cho nàng những giọt lệ như sương mai buổi sáng lâu làm gì cũng chỉ một lần thôi. Đừng buồn quyền tránh ơi cho thoát đau lòng thêm thôi ngày mai cuối đời chân trời thương nhớ gì cũng đừng nên khóc. Ai nhiều phong ba bao tấp mưa xa sóng gió dập vui đời qua lại ước ngày qua nàng cô mà quên nơi xứ người nên giữ mình phong ba còn đây bao buồn. Tôi cho số phận một đời qua tháo qua bóng ta dưới ánh trăng ngà trong nương biết gì mà ai thơ thân giáng hoa bài thơ khắc quả lần đầy ra đi ngang dọc nước luôn cầu gió
công nương ấy nhìn xem như chân núi xa xa là châu Âu và châu Ly. Mà vua chết măng đã hiến dân cho đẹp mi giới vua Trần. Một cuộc hôn nhân vui vẻ cả quần thần, chỉ có gặp chúng mấy lần trả áo, mất người yêu rồi đổi máu nữa mà chi. Phần về tôi chữ trung cảnh phải dư, nhưng trong tâm ta đã thử tử ta rồi. Thành gọt và kết pháo hoa, vua chế mặt đã ra ngoài ngân tiếp. Sao chàng quái lắm không thèm nhìn thiếp, muốn mất rồi còn kịp nữa gần chung vui. Thiếp muốn chàng đưa thiếp về thế giới xa xôi, cho hai ta đời không ngăn. Chúng ta phải làm trọn với muôn dân dân ta tất, cho hai non sông siết chặt thành bình. Mối duyên lành của hai nước mà mau ơi trái tim đang nhỏ nhỏ. Từ đây kia cách hai đường, chắc chắn chung quay lại dầm dầm đường đơn côi.